Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana gom tất cả những bí quyết Hana học được trên mạng để chia sẻ một món chè trôi nước mềm ngon bóng đẹp, nước đường không bị đục. Đặc biệt, chè để qua ngày hôm sau trong tủ lạnh vẫn mềm ngon, không bị cứng. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên mình sẽ chuẩn bị phần nhân đậu xanh. Đậu xanh mình sử dụng 200g đậu xanh ca. Sau khi vo thật sạch, ngâm nước ấm khoảng 1 tiếng cho đậu xanh nở. Vo lại một lần nữa cho sạch, cho vào nồi, thêm 1/2 muỗng cà phê muối, 400ml nước, đậy nắp lại, nấu sôi. Khi nấu đậu xanh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý kẻo trào ra khỏi bếp. Khi đậu xanh sôi, mình dỡ nắp ra khuấy đều lên. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ hớt bọt. Nấu cho đậu xanh rút hết nước và đậu mềm. Khi đậu gần cạn hết nước, mình sẽ hạ lửa nhỏ, tiếp tục nấu cho đậu đặc lại và tắt bếp. Hôm nay Hana thử làm một phần nhân mới lạ, đó giờ Hana chưa làm. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu đun nóng lên. Khi dầu nóng, thêm vào 20g hành tím cắt nhỏ và phi cho tới khi hành vàng và thơm. Sau khi hành vàng, mình sẽ cho hết phần dầu hành này ra ngoài chén để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, cho hết phần đậu xanh vào, trộn đều lên. Thêm vào đậu 2 muỗng canh đường cát, 3 muỗng canh nước cốt dừa, giúp cho phần nhân được béo và ngon hơn. Sên đậu ở lửa vừa cho tới khi phần đậu này đặc lại, vo viên, không còn chảy xệ là được. Lúc này mình sẽ vớt hết hành phi lúc nãy cho vào đậu, trộn đều lên và tắt bếp. Phần dầu hành mình không lấy, dầu mình có thể để lại chế biến món ăn khác. Sau khi sên nhân xong, mình sẽ cho nhân ra dĩa dàn mỏng ra để cho thật là nguội. Sau đó nhồi sơ nhân lại, chia mỗi viên nhân khoảng 22g và bọc kín lại cho vào tủ lạnh trước khi bắt bột. Làm như vậy, phần bột bánh của mình sẽ được tròn và đều hơn. Xong phần nhân, mình sẽ chuẩn bị phần bột. Để bột chè luôn được mềm dẻo thì Hana sử dụng khoai tây. Lấy 100g khoai tây sau khi gọt vỏ rửa thật sạch, cho lên sửng hấp mềm và nghiền cho mịn. Cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể dùng máy xay giúp cho phần bột bánh được mềm mịn hơn.
theo, rây vào tô 500g bột nếp. Hana sử dụng bột nếp Thái. Để giúp cho phần bột bánh được mềm dẻo thì thêm một nguyên liệu không thể thiếu, đó là rau câu dẻo. Rau câu dẻo mình sẽ sử dụng 5g. Cô bác anh chị và các bạn nhớ cho phần rau câu này vào giữa bột để một chút mình rây, không bị bay ra ngoài. Sau khi rây bột xong thì cho hết phần khoai tây lúc nãy mình nghiền mịn. Dùng hai tay chà sát cho phần khoai và bột được trộn đều với nhau và để qua một bên. Kế tiếp, cho vào nồi 320ml nước, đậy nắp lại nấu sôi. Khi nước sôi thì tắt bếp, mình sẽ nhấc xông nước lên khỏi mặt bếp và thêm vào 100ml nước. Làm như vậy phần nước có độ chính xác hơn, dành cho cô bác anh chị và các bạn không có nhiệt kế. Nếu cô bác anh chị và các bạn có nhiệt kế, mình sẽ sử dụng nước nóng khoảng 70 tới 80 độ C. Cho từ từ phần nước nóng này vào tô bột, trộn đều lên. Chỗ nào có bột khô thì mình chế nước vào chỗ đó. Để giúp cho viên chè bóng đẹp hơn, thêm vào 3 muỗng canh dầu ăn và nhồi cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Tùy theo độ hút nước của bột, nếu cô bác anh chị và các bạn cảm thấy bột khô, mình có thể cho thêm một xíu nước nóng. Nếu mà bột nhão, mình có thể cho thêm một xíu bột nếp. Bột đạt là sau khi nhồi xong, bột dẻo mịn, không bị nứt. Tô bột này mình sẽ đậy lại và để cho bột nghỉ khoảng 30 phút. Với nhân 22g bột thì Hana sử dụng 37g là vừa. Mình sẽ nhồi sơ bột lại. Để cho viên chè được bóng đẹp hơn, cô bác anh chị và các bạn mình sẽ xe dài từng viên bột. Sau đó gặp lại tiếp tục xe. Mình làm khoảng 2 tới 3 lần cho tới khi phần bột kéo dài ra, dẻo mịn. Thì mình mới bắt đầu vo tròn, cho nhân vào và bọc kín lại. Thêm một bước như vậy thì viên chè của mình sẽ bóng đẹp và dẻo ngon hơn. Khi nấu chè trôi nước, để giúp viên chè được bóng bẩy bên ngoài, Hana thường áo bên ngoài viên chè một lớp bột năng. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua, nhưng mà vỏ chè của mình sẽ không được bóng đẹp. Mình tiếp tục làm với các phần bột còn lại. Nếu thích có nhiều màu sắc, cô bác anh chị và các bạn cũng có thể trộn tùy theo ý thích của mình. Thích màu nào mình pha màu đó. Phần bột còn dư thì mình sẽ tạo hình những viên lũm chũm. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích ăn nhân đậu phộng, mình có thể thêm phần đậu phộng vào chánh giữa và vo tròn lại.
Sau khi tạo hình xong, mình sẽ đi nấu phần nước đường. Cho vào son 1,5 lít nước, đậy nắp lại nấu sôi. Khi nước sôi, cho vào son 400g đường phèn. Dùng đường phèn giúp cho phần nước đường chè của mình được trong hơn, và 1/4 muỗng cà phê muối. Khi nấu nước đường, cô bác anh chị và các bạn đừng khuấy nhiều, kẻo nước đường bị đục. Và thêm vào 30g gừng cắt sợi nhỏ. Sau đó hạ lửa nhỏ nấu cho đường tan hoàn toàn, không để nắp, kẻo nước đường bị đục. Trong lúc tạo hình, mình nhớ bắt sẵn một nồi nước sôi. Khi nước sôi, khuấy đều dòng nước lên, cho từ từ những viên bột này vào. Làm như vậy, phần bột không bị dính đáy nồi. Mình sẽ luộc phần bột màu trắng trước, hai màu còn lại một chút mình luộc sau. Thả những viên bột vào xong, đẩy nhẹ và nấu cho tới khi phần bột này nổi hẳn lên mặt nước. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ đẩy nhẹ bột để tránh bột bị dính đáy nồi. Khi bột nổi hết lên mặt nước, mình sẽ nấu thêm khoảng 5 phút nữa cho bột chín trong hoàn toàn. Sau 5 phút, vớt phần bột này ra ngoài thau nước lạnh và để vài phút cho bột nguội. Để giúp cho nồi chè của mình được trong và đẹp hơn, thì sau khi bột nguội, mình sẽ dùng tay rửa nhẹ phần vỏ bột bên ngoài. Nếu cô bác anh chị và các bạn kỹ, mình có thể rửa 2 lần. Sau đó vớt phần bột này ra, cho vào son nước đường. Mình tiếp tục làm như vậy với các phần bột còn lại. Thêm một bí quyết để nước chè luôn luôn trong, không bị đục, thì khi cho vào bột thì mình để thật nguội, nước đường mình cũng để thật nguội. Làm như vậy tinh bột không ra, nên nước đường mình luôn luôn trong. Nhưng mà có một nhược điểm, chè để không được lâu. Vì vậy mình nấu nhà ăn, tốt nhất là mình nên hâm lại ở lửa nhỏ nhất, cho nước đường thấm đều vào viên chè. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem.